Snawey, the slush that greets him, is as indecisive as the foggy air that threatens rain. A narrow river follows the side of the trail that has stood established for generations. He trudges through the space that he and his father had often occupied. His mind swirls with thoughts of how his forefathers had once found peace on the land where he now stood, surrounded by a forest of thin stumps. Trevor sits down next to the tree from his father's story and takes out his wrinkled flask of water. The leather, dry even in the humidity, brushes his lips for a moment before slow tears begin to rain from his eyes. The tears continue until they blend with a light drizzle from the sky of clouds above. Once the rain returns to a thick fog once again, he begins to remember all of the lessons his father had taught him about the trees. He remembers sapping the lighter trees earlier and saving the rich dark-colored ones for the spring. He remembers his father's warnings to never waste, and how the bark of the dying trees could be used to treat the sick. He remembers the name of the sweet sugar, the Siki Wiku, and the trees that it came from, the mighty Snawey. The last thing that he thinks of is the story of Sismognapuisquage, the Sweetwater maiden, who discovered how to make the sweet liquid and taught her findings to her people. He gathers a small stream of sticky sap from a notch in the tree into a stained glass jar and takes one last deep breath of the heavy air before returning back down the narrow path. Their wide footprints leave a trail through the deep snow as the moose traverse the budding forest of the sugar maples. The night sky overhead is adorned with the stories of leaders and friends from long ago. Some distance away, underneath the same dancing sky, a young girl wakes from her sleep to see her grandfather walking into the woods. She was used to seeing her grandparents walking into the forest together, however, her grandmother had not survived the harsh winter. She gathers her belongings and hurries after her grandfather. Eventually, after several tough winter days, her grandfather takes a rest on a rock by a river and sets up his shelter for the night. Before drifting off to sleep, he takes his tomahawk and makes a notch in a nearby tree. His granddaughter sees the tomahawk and sets up a fire to start preparing a meal for her grandfather. The scent of the food draws him out of his shelter of sticks and brush, and he smiles when he sees his granddaughter. The food that she had prepared tasted different from anything that he had ever before enjoyed. After finishing his meal, he glances at the tree where his tomahawk stays notched and notices the sap running down the side. In the years to come, she would tell her story to her friends and family while making sweet meals with the sugary sap of the maple tree. Izzy lazily rolls out of bed as the metallic dinging of her alarm sounds on. She washes her face and quickly flips through the day's paper before leaving in her rusty truck for work. As she arrives at the day's worksite, she's happy to see that the machines are already lined up and ready. Cradling her coffee, she listens to the soothing low voice of the radio host until her coworkers show up in their trucks. They set to work, shaded from the early morning sun by the thin roofs over top of them. The day was dragging on as per normal until late in the afternoon when Izzy saw something that made her freeze in place. The mess of metal and wire that she sits atop hums to a stop as she approaches the edge of the forest. In the sky, the sun was eager to set, but in the last shreds of sunlight, she sees a figure draped in some sort of fur standing calmly in front of a tree. In her line of work, tree huggers were not uncommon. But something about the stature of this one catches her off guard. He couldn't have been 400 meters from the river that marked the end of her assigned zone for the day, and he stood as still as the trees that stood tall over top of him. She was always told to wait until the protesters dispersed and to never leave her vehicle. She knew those rules were made for safety, but she knew somehow that the man wanted only to talk. She climbed down the stiff ladder and approached the man, avoiding fallen branches and debris as she went. As she gets closer, she notices that the man was holding a baby boy in his arms. Nothing I can say will sway your actions, this I know. All I ask is that you leave me this tree. My father brought me here once when I was young, and his father did the same before him. One day I wish to bring my son here and tell him all that I know. He was speaking to her not out of anger, but with genuine love in his voice. She looks down towards the baby who stares straight back at her with piercing brown eyes. She stays silent, trying to think of what to say as the color slowly drains from the edge of the sky above her. As she returns to her crude machine, the night sky calm. Snawey vẻ trầm ngâm chào đón anh ta thiếu quyết đoán giống như không khí sương mù đe dọa mưa. Một con sông hẹp chảy theo bên con đường mòn đã đứng vững từ bao đời nay. Anh Lê bước qua không gian mà anh và cha anh thường chiếm giữ.
Tâm trí anh quay cuồng với những suy nghĩ về việc tổ tiên của anh đã từng tìm thấy sự bình yên trên mảnh đất nơi anh đang đứng bây giờ, được bao quanh bởi một khu rừng với những gốc cây thưa thớt. Trevor ngồi xuống bên cạnh cái cây kể lại câu chuyện của cha mình và lấy bình nước nhăn nheo của mình ra. Miếng da khô ngay cả trong điều kiện ẩm ướt, lướt qua môi anh một lúc trước khi những giọt nước mắt từ từ chảy ra từ mắt anh. Những giọt nước mắt tiếp tục cho đến khi chúng hòa quyện với một cơn mưa phùn nhẹ từ bầu trời của những đám mây trên cao. Khi cơn mưa trở lại thành sương mù dày đặc một lần nữa, anh bắt đầu nhớ lại tất cả những bài học mà cha anh đã dạy anh về cây cối. Anh nhớ đã chặt những cây sáng hơn trước đó và để dành những cây có màu sẫm cho mùa xuân. Anh nhớ lại những lời cảnh báo của cha mình là không bao giờ lãng phí và cách dùng vỏ của những cây sắp chết để chữa bệnh. Anh nhớ tên của loại đường ngọt ngào, siuquiku, và những loài cây mà nó xuất phát. Loài rắn mạnh mẽ, điều cuối cùng mà anh ấy nghĩ đến là câu chuyện của Sismokinepiui, một thiếu nữ nước ngọt, người đã khám phá ra cách tạo ra chất lỏng ngọt ngào và dạy những phát hiện của cô ấy cho người dân của cô ấy. Anh ta gom một dòng nhựa dính nhỏ từ một cái rãnh trên cây vào một chiếc lọ thủy tinh màu và hít một hơi thật sâu cuối cùng trong bầu không khí nặng nề trước khi quay trở lại con đường hẹp. Dấu chân rộng của họ để lại dấu vết xuyên qua lớp tuyết sâu khi con nai sừng tấm băng qua khu rừng đang chớm nở của những cây hải đường. Bầu trời đêm trên cao được tô điểm bởi những câu chuyện của những người lãnh đạo và những người bạn từ lâu đời. Ở một khoảng cách xa, bên dưới bầu trời đang nhảy múa đó, một cô gái trẻ thức dậy sau giấc ngủ và nhìn thấy ông của mình đang đi vào rừng. Cô đã quen với việc nhìn thấy ông bà cùng nhau đi vào rừng, tuy nhiên, cô đã không qua khỏi mùa đông khắc nghiệt. Cô thu dọn đồ đạc và chạy nhanh theo ông nội. Cuối cùng, sau nhiều ngày đông khắc nghiệt, ông của cô nghỉ ngơi trên một tảng đá bên sông và dựng nơi trú ẩn qua đêm. Trước khi chìm vào giấc ngủ, anh ta lấy chiếc tomahawk của mình và tạo một cái rãnh ở một cái cây gần đó. Cháu gái của ông nhìn thấy tomahawk và đốt lửa để bắt đầu chuẩn bị bữa ăn cho ông nội của mình. Mùi thơm của thức ăn lôi kéo ông ra khỏi nơi trú ẩn của gậy và bàn chải, và ông mỉm cười khi nhìn thấy cháu gái của mình. Thức ăn mà cô đã chuẩn bị có vị khác với bất cứ thứ gì mà anh đã từng thưởng thức trước đây. Sau khi kết thúc bữa ăn của mình, anh ta liếc nhìn cái cây nơi con tomahawk của anh ta vẫn có vết và nhận thấy nhựa cây đang chảy xuống bên cạnh. Trong những năm tới, cô ấy sẽ kể câu chuyện của mình với bạn bè và gia đình trong khi làm những bữa ăn ngọt ngào với nhựa đường của cây phong. Easy uể oải lăn ra khỏi giường khi tiếng chuông báo thức của cô vang lên. Cô rửa mặt và lật nhanh tờ báo trong ngày trước khi lên xe tải dị đi làm. Khi đến địa điểm làm việc trong ngày, cô ấy rất vui khi thấy máy móc đã được xếp sẵn và sẵn sàng. Nâng ly cà phê, cô lắng nghe giọng nói trầm nhẹ của người dẫn chương trình radio cho đến khi đồng nghiệp của cô xuất hiện trong xe tải của họ. Họ bắt đầu làm việc che nắng cho buổi sớm mai bởi những mái nhà mỏng phía trên. Một ngày vẫn tiếp diễn như bình thường cho đến tận chiều muộn khi Easy nhìn thấy thứ gì đó khiến cô ấy đơ ra tại chỗ. Một đống kim loại và dây điện lộn xộn mà cô ấy ngồi trên đỉnh ngừng lại khi cô ấy đến gần bìa rừng. Trên bầu trời, mặt trời đang muốn lặn, nhưng trong những tia nắng cuối cùng, cô nhìn thấy một bóng người khoác trên mình một bộ lông đang bình tĩnh đứng trước một cái cây. Trong công việc của cô, những người ôm cây không phải là hiếm, nhưng có điều gì đó về tầm vóc của người này khiến cô mất cảnh giác. Anh ta không thể cách con sông đánh dấu sự kết thúc của khu vực được chỉ định trong ngày của cô 400 mét. Và anh ta đứng yên như những cái cây sừng sững trên đầu anh ta. Cô luôn được yêu cầu đợi cho đến khi những người biểu tình giải tán và không bao giờ rời khỏi xe của mình. Cô biết những quy tắc đó được thực hiện để đảm bảo an toàn, nhưng bằng cách nào đó cô biết rằng người đàn ông chỉ muốn nói chuyện. Cô leo xuống chiếc thang cứng và tiếp cận người đàn ông, tránh cành cây rơi và mảnh vỡ khi cô đi. Khi đến gần hơn, cô nhận thấy rằng người đàn ông đang ôm một bé trai trên tay. Không có gì tôi có thể nói sẽ ảnh hưởng đến hành động của bạn, điều này tôi biết. Tất cả những gì tôi yêu cầu là bạn để lại cho tôi cái cây này. Cha tôi đã đưa tôi đến đây một lần khi tôi còn nhỏ, và cha anh ấy cũng đã làm như vậy trước anh ấy. Một ngày nào đó tôi ước được đưa con trai mình đến đây và kể cho nó tất cả những gì tôi biết. Anh nói với cô không phải vì tức giận, mà bằng tình yêu chân thành trong giọng nói của mình. Cô nhìn xuống đứa bé đang nhìn thẳng vào cô với đôi mắt nâu xuyên thấu. Cô ấy im lặng, cố gắng nghĩ xem phải nói gì khi màu sắc từ từ thoát ra từ mép bầu trời phía trên cô ấy. Khi cô ấy trở lại cỗ máy thô sơ của mình, bầu trời đêm trở lại.